Vì với vai trò một kỹ sư an toàn thông tin mà thì các bạn luôn luôn phải đề cao lên tính toàn vẹn. Xin chào tất cả các bạn, mình là hỗ trợ đồ án công nghệ thông tin đây. Thì các bạn đã bao giờ nghe đến từ chữ ký số chưa? Đó thì ở trên màn hình của mình đây thì đây là về cái vấn đề những cái chữ ký số ở trên văn bản. Đó thì hôm nay mình và các bạn chúng ta sẽ đi tìm hiểu về cái vấn đề mà xác thực được cái chữ ký số này ở trên cái văn bản xem nó có toàn vẹn hay là bị sửa đổi hay không. Thì cái chủ đề hôm nay mà mình muốn đưa các bạn tới là liên quan đến lĩnh vực là gọi là an toàn thông tin và xác thực cái chữ ký số ấy trên nền tảng web. Ở đây là mình đã sử dụng nền tảng là .net. Thì đây là một cái đề tài đồ án của một bạn chuyên ngành an toàn thông tin. Thì đề tài này cũng đã được bảo vệ xong rồi ạ. Mình cũng đã có xin phép bạn ấy và được cô quay cái video này gửi tới các bạn. Thì về đề tài đồ án này sẽ gồm 3 chương. Chương thứ nhất sẽ đi tìm hiểu về hạ tầng mật mã khóa công khai. Cái này hạ tầng mật mã công khai thì một số cái lý thuyết ở trên mạng nó cũng có rất là nhiều. Cái này thì mình chắt lọc nội dung rồi đưa vào đây để làm một cái báo cáo. Nó gồm là 6 phần từ 1.1 tới 1.6. Cái liên quan đến mật mã là khá là khó, động đến mật mã thì nó cũng rất là khó. Đó. Rồi về phần thứ hai là các công nghệ chữ ký số và ứng dụng web kiểm tra trạng thái chữ ký số. Ở đây thì mình đưa ra một cái số nội dung là về các chữ ký số trên XML, rồi chữ ký số Jackson. Thì ở đây là mình đưa ra một số nội dung rồi các thành phần cơ bản, rồi có token ở đây, đúng không? Đó thì nó rất là chi tiết. Thì đồ án này là dài gồm 83 chương. Đó, rồi ứng dụng web, tổng quan về ứng dụng web này mình đưa ra. Và tiếp theo là cái phần quan trọng nhất là phần chương 3 là xây dựng ứng dụng web kiểm tra trạng thái chữ ký số. Thì ở đây là mình sẽ sử dụng những công nghệ gì để lập trình lên cái dịch vụ web này. Ở đây mình sử dụng hệ quản trị cơ sở dữ liệu SQL Server. Đó, kiến trúc về phần backend ở đây mình sử dụng ASP.NET theo mô hình MVC. Đó. Đó, ở phần frontend là mình sẽ sử dụng HTML, CSS và JavaScript thôi, không có gì mới lạ cả. Được chưa? Và làm thêm API để nó có thể nói chuyện được giữa server và client với nhau. Tiếp theo là tổng quan về ứng dụng, nó có giới thiệu rất là đầy đủ từng cái chức năng một. Ở đây thì cái này mục tiêu của đề tài là xác định được cái chữ ký số đấy nó toàn vẹn hay không, nên mình sẽ tập trung vào việc cái xây dựng các chức năng. Còn về giao diện thì nó cũng khá là cơ bản thôi. Ở đây là về phần sơ đồ use case tổng quát, người dùng có việc là upload tài liệu này, kiểm tra trạng thái chữ ký số này, đăng nhập đăng ký này, quản lý người dùng, và ông quản trị viên thì ông nó sẽ có tất cả các quyền có quyền là quản lý người dùng ở đây. Với điều kiện là phải đăng nhập vào. Ở đây thiết kế cơ sở dữ liệu thì mình cũng thiết kế là đơn giản thôi, giữa user và main chuẩn history. Cái này có nghĩa là lưu thông tin về khách hàng, người dùng ứng dụng, và lưu thông tin về tài liệu chữ ký số. Đó, mình cũng ghi rất chi tiết từng cái trường rồi kiểu dữ liệu và ràng buộc ở đây. Đó, về phần kết quả cài đặt chương trình thì mình xin phép được show về một cái video demo. Thì tại vì là cái này thì từ cái việc mà ký số và kiểm tra chữ ký số nó rất là lâu, cho nên mình cũng đã có quay một cái video gửi tới các bạn. Đây. Đó, mình xin phép được tắt âm đi thôi. Đó, cái này. Đây là về mã nguồn của chương trình mà mình đã hoàn thiện. Đó, ASP.NET được chưa? Đấy, đây là về mã nguồn này. Ở đây là mình đang sử dụng là cơ sở dữ liệu, đây là phần cơ sở dữ liệu y theo như trong báo cáo thôi. Đó, đây là về phần cơ sở dữ liệu y trong báo cáo. Đó, mình sẽ chạy ở trên IDE là Microsoft Visual Studio chứ không phải là Visual Studio Code nhé. Cái này là cái màu tím, cái này là cái màu tím, nói chung là cái màu xanh. Rồi tiếp theo đây là form đăng nhập. Đó, đây là form đăng nhập của cái hệ thống ứng dụng web này. Đó, đăng nhập xong. Vì nó có liên quan đến thông tin khách hàng nên mình bỏ qua một chút. Đó, được chưa? Thì ở đây là cái văn bản mà đã được ký số. Ví dụ như là mình đã ký chữ ký số là CNTT và ATT đây để cho mình kiểm tra. Và cái văn bản này thì mình được ký ở trên phần mềm là phần mềm Forensics. Đây phần mềm này Forensics PDF Render. Phần mềm này để mình sử dụng chữ ký số ở đây. Được chưa? Đó. Đây thì các bạn có thể thấy này, khi mình upload một cái tài liệu lên, đây bắt đầu mình sẽ thao tác này, chọn tên này. Đó. Nhập vào một cái gọi là cái, đây là cái bản PDF mà mình chưa chỉnh sửa thông tin. Chưa chỉnh sửa thông tin lên thì xem kiểm tra này. Đó thì nó sẽ kiểm tra chữ ký số như sau: tên U này, O này, CN này, E này, được chưa? Trạng thái chữ ký số này, hợp lệ tại thời điểm kiểm tra. Và đây là chứng thực số này, chữ ký số là người ký hợp lệ, có thời gian ký này, rồi thời gian kiểm tra, được chưa? Rất rõ ràng ở đây. Đó. Và bây giờ là mình sẽ bắt đầu là kiểm tra một cái văn bản đã bị thay đổi. Đây, đã bị thay đổi. Ví dụ như các bạn có thể thấy ở trong văn bản này của mình đây, thì mình đã thay đổi nội dung gì thì mình chỉ cần có tô thay đổi màu một chút thôi. Đó, thay đổi màu cũng một chút thôi ạ. Đổi các màu thôi, thì giống như trong thực tế các bạn đi làm doanh nghiệp thôi. Ví dụ như là người ta có thể thay đổi thông tin trong điều khoản hợp đồng thì sao, thì mình phải có sử dụng được cái phần mềm này để mình kiểm tra xem chữ ký số nó có đúng hay không ạ. Ví dụ văn bản chỉ cần thay thiếu một dấu chấm hoặc thừa một dấu chấm thôi thì nó cũng đã bị thay đổi rồi, thì cái phần mềm này nó sẽ kiểm tra được văn bản này nó có toàn vẹn hay không. Vì với vai trò một kỹ sư an toàn thông tin mà thì các bạn luôn luôn phải đề cao đến tính toàn vẹn. Đó thì bây giờ mình xin biết được kiểm tra đây, bôi thay đổi màu thôi, chuyển cái đoạn code này chuyển cái dòng chữ này thành màu vàng. Đó, và mình sẽ lưu lại xong rồi mình sẽ đưa lên đây để kiểm tra. Đây, xong khi đưa lên và kiểm tra đây, kiểm tra lại này. Đấy, thì nó là báo là
Được chưa? Đó là báo là không hợp lệ tại thời điểm kiểm tra. Đó. Đó thì trên đây là về cái sản phẩm mà mình muốn giới thiệu với các bạn là về cái việc mà xây dựng một cái dịch vụ quét kiểm tra trạng thái chữ ký số. Thì nếu mà các bạn có cần hỗ trợ gì về cái lĩnh vực liên quan đến an toàn thông tin thì có thể liên hệ tới bên mình ạ.